Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cái công thức làm bánh đậu xanh. Chỉ với 100 g đậu xanh cùng với một ít bột là mình có ngay cái xưởng bánh đậu xanh nè, dẻo dẻo mềm mềm, béo ngậy nước cốt dừa luôn. Phần bọt thì bùi bùi, ăn rất là hấp dẫn và lạ miệng luôn á. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện bánh ngon này nhé. Mình chuẩn bị đây là 100 g đậu xanh. Đậu xanh này thì các bạn ngâm nước trước khoảng 1 tiếng đồng hồ cho nó nở để mình nấu cho nó nhanh mềm. Cho hết vô nồi, cho vào đây 300 đến 400 ml nước. Bắt lên bếp mình sẽ nấu. Khi đậu sôi thì các bạn hạ lửa nhỏ, có bọt thì mình hớt bớt cái phần bọt này đi, để lửa thiệt là nhỏ và mình nấu cho đậu khô lại. Tiếp theo thì mình dùng 150 g bột mì đa dụng, 100 g bột gạo, 100 g đường. Đây là 100 g đường thốt nốt, mình cho vào một chút xíu nước nấu chảy ra. Hai loại này là 200 g, một ít muối vani. Đậu xanh mình đã nấu chín mềm, khô ráo. Bây giờ thì mình sẽ cho vào cối để xay. Các bạn cho cái cối nhỏ này cũng được, hoặc là không có thì mình dùng cái cối sinh tố. Xay cho nó nhuyễn ra đó, để khi mà mình cho vào trong bột nó sẽ mịn cái phần bánh hơn. Mình dùng đây là 500 ml nước cốt dừa nè. Nước cốt dừa này mình cho vào trong đậu xanh một ít, phần còn lại thì chút nữa mình pha bột. Xay đậu cho nó nhuyễn mịn ra. Phần đậu mình xay xong rồi nè, rất là mịn luôn ha. Cho vào trong cái thau. Các bạn dùng cái thau hơi lớn một chút, cho hết phần đậu xanh đã xay vô. Để chút nữa mình trộn bột luôn, thì cái thau rộng rộng dễ trộn. Xong rồi mình sẽ cho vào đây hai loại bột hồi nãy mình dồn nè, bột mì và bột gạo, đường, nước đường thốt nốt. Đường thốt nốt thì nó sẽ thơm và cái bánh nó cũng đẹp hơn, còn nếu không thì các bạn dùng đường cát hoàn toàn cũng được. Muối và vani, cho vô hết luôn. Lượng nước cốt dừa hồi nãy còn lại nè, mình cho vào luôn. Mình dùng tỷ lệ là 1 lượng bột và 2 lượng nước cốt dừa, thêm 100 g đậu xanh đã nấu chín. Trộn đều tất cả lại để cho thau bột của mình nó mịn, nó hòa tan hoàn toàn luôn. Rây nó lại để nó mịn hơn và những cái lợn cợn nó sẽ tan nhanh. Tại vì mình không có nhồi không có dùng tay bóp, mình chỉ cần trộn thôi cho nên là phải rây. Lấy hết cái phần bột và lợn cợn ở bên trên này chính là đậu xanh á, các bạn tán nó cho nó lọt vào cái rây nha. Trộn xong rồi mình dùng cái khuôn 22, mình lót một miếng giấy chống dính, hoặc là các bạn thoa dầu rồi hấp nóng khuôn. Lót giấy thì khỏi cần hấp nóng khuôn, cho bột trực tiếp vô luôn. Khuôn này thì mình thấy cái bánh nó vừa. Rồi mình sẽ đem bánh cho vào nồi hấp. Hấp bánh thì các bạn có thể bắt sẵn nồi nước sôi rồi mình cho bánh lên mình hấp cho nó nhanh nha. Sẽ đem bánh đi hấp. Nước đã sôi sẵn thì mình chỉ cần hấp nửa tiếng đồng hồ, tính từ lúc nước sôi và hấp lửa vừa. Sau nửa tiếng thì mình tắt bếp luôn, bánh nó chín rồi đó. Và để kiểm tra bánh chín chưa, xong tới cái đáy của cái khuôn luôn nha. Mình dở lên mình thấy nó không có còn bột nữa đó. Cái phần bột nó đã khô ráo hoàn toàn thì bánh nó chín. Bánh này thì mình lấy ra mình để được 1 tiếng đồng hồ. Nó nguội thì cái mặt bánh nó sẽ khô lại. Bây giờ các bạn sẽ lấy bánh ra khỏi khuôn nha. Còn nóng các bạn lấy ra không có được đâu, nó sẽ bị dính lắm. Mà cái lớp bột ở bên trên nó còn hơi mềm. Đợi bánh nguội thì mình thấy cái khuôn bánh nó dẻ hơn, lấy ra dễ dàng, cắt cũng ngon nữa. Đây, cái xưởng bánh đậu xanh của mình đã hoàn thành rồi nè. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ vừa ăn. Rất là ngon luôn á. Nó béo nè, và nó thơm nữa. Xong rồi, có thể cho thêm một ít mè rang để mình ăn cùng cho nó thơm. Hoặc là không cũng được. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh chỉ với 100 g đậu xanh. Cái bánh mềm mềm dẻo dẻo, không có quá cứng.
Bạn nào mà thích có độ béo mềm nè ha thì mình chọn cái bánh này, còn thích cái độ dai á, thì mình chọn cái bánh da lợn. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức nha. Ngọt cũng vừa nè, thì mình thấy nó béo, mềm mềm và có độ bùi nữa, vừa đậm đà vừa hấp dẫn. Ăn vậy thấy nó cũng hơi lạ lạ miệng. Bánh này á, các bạn làm xong nha, mình để nguội xong rồi cái để buổi xế á, ăn rất là đã luôn á. Ăn cơm xong cái khoảng 2-3 giờ trưa ha, ăn rất là ngon luôn. Và đến đây á, thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh đậu xanh của mình nha. Vui lòng đăng ký kênh để nhận các video mỗi ngày, xem kênh ủng hộ mình, và cảm ơn các bạn đã luôn đồng hành cùng kênh. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.